Tiến sĩ Busea thả mình xuống chiếc ghế sofa dài bằng da mềm màu xám với sự mệt mỏi. Cả ngày hôm nay cô chỉ ngồi kiểm tra độ chính xác của việc mô phỏng khuôn mặt và cố gắng thêm các biến số khác để xem kết quả nhưng vẫn chưa có gì thêm. May mắn thay, ngày nay có các chương trình giúp công việc này nhanh chóng và chính xác hơn. Mặc dù chỉ là mô hình 2 chiều nhưng cũng tiết kiệm được rất nhiều thời gian. Còn Phinia, người luôn tràn đầy năng lượng, lại đòi làm mô hình 3 chiều bằng tay, điều mà Busea cho rằng không cần thiết vào lúc này. Nhưng người bướng bỉnh đó cứ thuyết phục và gây áp lực cho đến khi cô bắt đầu cảm thấy khó chịu. Nếu nói nhiều quá, Busea sẽ để cô ấy tự làm. Với khối lượng công việc hàng ngày, cô gần như bò về phòng, nhưng cảm thấy số phận vẫn đứng về phía mình khi gửi Phinia từ đâu đó đến. Nếu nhớ không nhầm, hôm qua cô ấy đã nói rằng quốc gia cuối cùng mà cô ấy ở là Tây Ban Nha. Phinia đang mang theo một chiếc quan tài từ chuyến công tác gần đây và đi đến Madrid. Khi đang thả mình xuống giường trong khách sạn 4 sao ở thủ đô của một quốc gia từng có nền văn minh rực rỡ, Phinia nhận được cuộc gọi từ giáo sư hướng dẫn của yêu cầu trở về Thái Lan sau 2 năm vắng bóng. Hơn nữa, giáo sư Nisha còn yêu cầu Phinia trở thành trợ lý giám đốc của viện, khiến mọi người đều ngạc nhiên. Nhưng dù sao, mọi thứ đều là quyền của người sáng lập viện mà Busea chưa bao giờ nghi ngờ quyết định của giáo sư hướng dẫn. Hơn nữa, lợi ích cũng thuộc về cô khi giao công việc mà cô sắp phải chịu trách nhiệm cho Phinia hơn 30%. Cả vị trí trợ lý giám đốc mà cô không muốn ngay từ đầu, còn có người chia sẻ việc giảng dạy cho sinh viên cả bậc đại học và sau đại học, và giúp đỡ các dự án nghiên cứu và làm cố vấn cho sinh viên sau đại học mới vào. Tiến sĩ Busea có thêm thời gian để thở và cô sẽ quan tâm đến những chuyện khác để làm gì. Nhiều người trong viện biết rõ mối quan hệ giữa cô và Phinia, đặc biệt là các bạn cùng khóa và các sinh viên khóa dưới, những người đã chứng kiến cuộc chiến giành vị trí học trò cưng của giáo sư hướng dẫn. Lúc đó, với tham vọng và nhiệt huyết, Busea cũng là một chuyên gia về lý thuyết con người cổ đại, đặc biệt là họ Homo, một lĩnh vực quan trọng của ngành này. Dù cô cố gắng không nổi bật nhưng vẫn được nhắc đến với kiến thức phong phú. Phinia cũng không kém cạnh. Cô ấy là học trò của giáo sư, người chuyên về nền văn minh nhân loại thời lịch sử vì có cơ hội đi thực địa ở nước ngoài nhiều lần. Trước khi cô ấy vào học tiến sĩ cùng với Bua, Phinia đã từng sống ở một quốc gia từng xảy ra diệt chủng và phải thu thập hài cốt để xác định danh tính của người chết trong một thời gian. Vì vậy, cô ấy có kinh nghiệm thực địa nhiều hơn Bua rất nhiều lần. Điều này khiến giáo sư Nisha lúc đó có 2 học trò nổi bật trong cùng một lĩnh vực. Có lẽ đó là lý do khiến cả hai người không hòa hợp và ít khi nói chuyện với nhau mà không cãi nhau vì mỗi người đều giỏi trong lĩnh vực của mình và có quan điểm riêng. Dần dần, việc không nói chuyện với nhau trở nên tốt hơn. Khi giáo sư thấy tình hình không ổn, đã tách họ ra bằng cách cho Phinia đi công tác nước ngoài thường xuyên, còn Bua ở lại và chịu trách nhiệm cả dự án nghiên cứu và công việc giấy tờ. Vì lý do này, các sinh viên khác đều cho rằng Bua là học trò cưng và có thể là ngôi sao sáng của ngành trong tương lai. Nhưng thực tế, Bua lại cảm thấy ghen tị với Phinia không ít. Tuy nhiên, cô chưa bao giờ nói rằng muốn ra thực địa như Phinia vì biết mình có lẽ là nhà nghiên cứu lý thuyết nhiều hơn. Cho đến năm thứ 3, đột nhiên Phinia nổi giận và cáo buộc Bua ăn cắp đề tài nghiên cứu rồi xin nghỉ học. Hơn nữa, cô ấy còn khiếu nại khiến Bua bị trường đại học thành lập hội đồng điều tra về đạo đức và sao chép công trình. Người gây chuyện thì biến mất từ đó. Khi nhận ra, Bua đang nằm trên chiếc ghế sofa dài trong phòng của Phin. Cả tuần này, tôi ngồi xem xét cơ bắp mặt đến mỏi mắt rồi, câu nói đó gần như là nói mớ trước khi cô nhấc cả 2 chân lên ghế sofa và nhắm mắt lại. Nếu muốn ngủ thì dậy đi tắm trước, thì giọng nói khó chịu của chủ phòng nhìn thoáng qua nói. Cho tôi nghỉ mắt một chút nhé, sếp. Sau đó vài phút, Bua đã ngủ thiếp đi vì mệt mỏi. Phinia vào phòng để tự lo liệu cho mình. Khi tiến sĩ quay lại, cô ấy thấy người bạn nghịch ngợm của mình đang ngủ say với nhịp thở đều đặn. Bua tiếng thì thầm kèm theo nụ cười hiện lên trước khi cô ấy ngồi xuống bên cạnh ghế sofa. Đặt chai nước trong tay lên bàn nhỏ trước khi đặt cầm lên ghế sofa bên cạnh người đang ngủ. Một tay của Phinia nâng lên chơi với tóc trên khuôn mặt của người kia một cách vô thức. Em đã thức trắng đêm ở đâu vậy? Sau đó, cô ấy nhẹ nhàng tháo kính của người đang ngủ ra và đặt nó bên cạnh chai nước đã uống hơn nửa chai. Rồi cô ấy cúi xuống hôn lên trán của người kia. Phinia. Giọng của Bua nói một cách ngái ngủ và cố gắng mở mắt. Trước khi cô ấy di chuyển khuôn mặt để nhận lấy đôi môi của Bua đang nhẹ nhàng chạm vào trong một khoảnh khắc ngắn,
cùng với tay trái đặt lên gáy của Phinia để kéo người kia xuống. Ngủ đi, chủ phòng thì thầm khi rời khỏi đôi môi. Nhưng tay của Bua vẫn đặt trên gáy kéo cô ấy trở lại và bị chiếm giữ bởi đôi môi cũ. Tối nay ở lại đây nhé. Sau đó, người nói lại im lặng một lần nữa. Phinia chỉ ngồi nhìn người đang ngủ trước khi nâng tay lên chơi với tóc của Bua một cách vô thức. Cô ấy dùng thời gian đó để nhìn Bua một cách kỹ lưỡng và không thể không tự hỏi tại sao cô ấy chưa bao giờ nhìn người kia một cách đầy đủ như thế này trước đây. Bua luôn ở trước mặt cô ấy nhưng cô ấy lại để thời gian đó trôi qua vô ích. Sau đó, tay của Phinia di chuyển xuống bên má của Bua và không thể không cúi xuống đặt mũi nhẹ nhàng lên. Đồ ngủ nướng. Cô ấy thì thầm trước khi leo lên ghế sofa có vẻ nhỏ hơn cho hai người và ép mình vào người kia. Điều đó khiến Bua quay lại và chôn mặt vào ngực của chủ phòng. Chị thơm quá. Chị tắm rồi mà, Efin nói. Ngủ đi. Để hôm khác bù nhé. Ngủ đi, đừng nói nhiều. Phinia cảm thấy Bua di chuyển lại gần mình, khiến cô ấy không thể không mỉm cười một cách vô thức trước khi vòng tay ôm lấy Bua. Sau đó, cô ấy cũng nhắm mắt lại. Một phần trong lòng Phinia cảm thấy đây chính là nơi thuộc về cô thực sự. Cô không thực sự bận tâm gì sao, Bua? Bận tâm? Tiến sĩ nữ lặp lại trước khi ngẩng đầu lên từ chiếc cốc sứ trắng đựng cà phê đen nóng đặt bên cạnh tài liệu về quy trình mô phỏng khuôn mặt 3 chiều. Bận tâm về chuyện gì? Cô thấy Phan nhìn mình với ánh mắt khó tin trước khi Bua bắt đầu lấy miếng bánh mì chuẩn bị cho bữa sáng ra khỏi hộp. Hôm nay của cô còn rất dài. Chuyện giáo sư cho Phinia làm trợ lý thay cô đấy. Thế tại sao phải bận tâm? Bua hỏi lại khi bắt đầu cắn miếng bánh mì. Thì tự nhiên Phinia xuất hiện từ đâu không biết, rồi chiếm luôn. Không, mất thời gian ngủ, Ebuseia nói. Dù sao thì tôi cũng tôn trọng quyết định của giáo sư. Cô giải thích. Sao cũng được. Cô nói nhún vai rồi nâng cốc cà phê lên nhấp một ngụm. Buồn ngủ thật. Cô làm lành với Phinia từ khi nào? Không có, Ebu vội vàng phủ nhận. Cô thấy tôi làm lành nhà. Buseia hỏi lại với vẻ bối rối và liên tục đặt câu hỏi. Hay thấy gì? Không thấy gì, chỉ thắc mắc thôi. Vì nếu là trước đây, cô phải phàn nàn hoặc không thì. Nếu phàn nàn mà không có gì tốt hơn thì bỏ qua. Tôi lười cãi nhau. Sao cũng được, miễn là cô ấy để tôi yên, tôi cũng mừng. Cô vẫn muốn tôi đãi cô để an ủi không? Phan hỏi với giọng do dự. Tôi không thấy cô bận tâm gì. Nếu cô muốn đãi thì đãi, tôi không từ chối lòng tốt của ai, Ebu vội nói. Nhưng không cần để an ủi gì đâu. Thật ra, lúc đầu tôi nghĩ sẽ thấy hai cậu cãi nhau như trước. Nếu học cao đến thế này mà IQ, chỉ số thông minh, tăng lên không làm EQ, chỉ số cảm xúc, tăng theo, tôi đã bỏ học rồi, mất thời gian, Ebuseia nói. Em thấy chị Phinia tốt mà. An đang nhìn đĩa xôi thịt nướng mua cho bữa sáng nói. Em nhờ chị ấy làm cố vấn cũng không từ chối. Nói chuyện cũng dễ nghe, giọng thì êm, cho lời khuyên cũng tốt, người thì thơm. Người thơm? Bua hỏi lại, nheo mắt nhìn. Em nói đến nước hoa của chị Phinia. Không biết dùng loại gì. Em sẽ mua loại đó. Sau đó An bắt đầu lấy một xiên thịt nướng cổ truyền lên ăn và đưa một xiên khác cho Bua. Người đang lẩm bẩm lời cảm ơn. Em đã nói chuyện với cố vấn chưa? Trưởng phòng thí nghiệm hỏi. Phinia nói gì? Chị Phinia bảo em viết kế hoạch học tập xem sẽ đi theo hướng nào, cô gái giữ chức thư ký của giám đốc viện nói. Sinh học nhân chủng học có khó không chị Phan? Sinh học nhân chủng học có khó không chị Phan? Chạy đi. Phan trả lời với giọng nghiêm túc. Chị nói thật đấy. Đừng làm em nó sợ, Phan, Buseia ngăn cản người bạn thân. An quay lại nhìn Bua. Thế còn nhân chủng học vật lý của chị Bua thì sao? Như chúng ta đã nói sơ qua, lĩnh vực này cần phải giỏi tưởng tượng. Bua nói. Lý thuyết cần phải tưởng tượng một chút, đặc biệt là khi viết bài báo. Nhưng ra thực địa thì chị kém lắm, chỉ biết đào đất thôi, không giống người kia. Chị Phinia nói sẽ tìm chỗ tốt cho em, An tiếp tục. Nhưng em cũng sợ. Em đừng có mà hăng hái quá như người kia.
cô ấy năng lượng quá nhiều, giáo sư phải cho đi làm việc nặng không thì sẽ nói nhiều, nổi giận, Ebua nói một cách ngẫu nhiên. Chị thấy nhân loại thời lịch sử cũng thú vị, lĩnh vực của Phinia ấy. Cấu trúc cơ thể phát triển, hộp sọ và não lớn hơn, nhưng cơ thể nhỏ lại cùng với các yếu tố môi trường ảnh hưởng đến di cư, định cư, sự hình thành xã hội, văn hóa, ngôn ngữ và sinh hoạt. Những yếu tố này làm thay đổi cấu trúc của chúng ta như thế nào trong thời kỳ các nền văn minh cổ đại phát triển. Phinia giỏi thật. Tôi vừa nghe thấy cậu khen Phinia giỏi, hệ giọng của Phan vang lên. Còn gọi là chị Phinia thay vì người kia. Thì sao? Cô thay đổi rồi, Bua, hệ bạn thân của Bua nhận xét. Trước đây, cô còn không muốn nhìn mặt Phinia. Chúng ta trưởng thành rồi, Phan, hệ Bua giải thích một cách lấp lửng. Và cô ấy thực sự giỏi, tôi không thể phủ nhận. Sau đó cô nhún vai. Đừng đi theo hướng này, chị cảnh báo. Phan cau mày nhìn bạn thân rồi nói với An bằng giọng nghiêm túc. Đi theo hướng vật lý với chị Bua hoặc lịch sử với chị Phinia là tốt rồi. Lĩnh vực này không nên chỉ ở trong phòng thí nghiệm. Cô nói quá rồi, bây giờ sinh học phân tử trong lĩnh vực của chúng ta cũng đang nổi mà. Thì đó, nên chị mới bảo chạy đi. Vậy em sẽ đi với chị Phinia, để em bắt đầu viết kế hoạch học tập. An bắt đầu dùng nĩa xiên xôi trong túi nóng bỏ vào miệng. Nhưng chị Phinia có thực sự nghiêm khắc không? Hôm trước em nghe các anh chị nói rằng chị ấy từng có chuyện trước khi nghỉ việc. Câu hỏi đó khiến Bua và Phan nhìn nhau mà không hẹn trước. Busea giả vờ nhai thịt nướng mặc dù trong miệng không có gì. Hỏi Bua đi, kẻ thù cũ mà. Lấy xẻng, lấy cuốc ném nhau đến mức giáo sư phải can thiệp. Thật sao? An quay lại ngay lập tức. Chị Bua. Chuyện đã lâu rồi, Bua trả lời một cách không tự tin. Phinia chắc không còn bận tâm chuyện đó, chắc vậy, tôi đoán thế. Khụ, chủ đề của cuộc trò chuyện trong chiếc áo sơ mi đen đứng ho khan ở cửa phòng ăn dành cho các nhà nghiên cứu và nhân viên. Tiếng đó khiến những người đang trò chuyện giật mình. Bua vội nâng cốc cà phê lên uống để che giấu và nhìn bạn thân, những người kia cũng im lặng ngay lập tức. Chị Phinia, chào chị, An vội đặt nĩa xuống và chắp tay chào người cố vấn tương lai. Phinia nhận lời chào và bước vào bên trong, lấy một chiếc cốc sứ trắng và đi thẳng đến máy pha cà phê. Bầu không khí trong phòng im lặng ngay lập tức mà không hẹn trước, ngay cả An cũng cúi đầu ăn sáng cảm thấy không khí lạnh lẽo như nhiệt độ giảm đột ngột và không ai bắt đầu nói gì khi thấy bầu không khí không tốt. An vội thu dọn đồ đạc và rời đi mà không nói lời nào. Một người đã rời khỏi đây. Phinia pha cà phê xong quay lại. Cô ấy đứng dựa vào bàn với Phan quay lưng lại và Bua ngồi đối diện với Phan, nhìn về phía cô. Chiếc cốc cà phê trong tay được nâng lên môi và chỉ tay về phía Busea, người đang cố gắng giữ vẻ mặt không để lộ. Để người khác hiểu rằng cô vẫn không hòa hợp với người kia có lẽ tốt hơn. Bản thân Bua, trong mắt Phinia, có lẽ không có gì hơn là bạn cùng giường. Mặc dù sự thật đó là điều mà gần đây Bua không thích, nhưng cô phải chấp nhận. Vì người kia không nói hay thể hiện gì rõ ràng hơn, ít nhất có thể gọi là bạn, dù là tình bạn giả tạo vì cả hai đều có lợi ích về thể xác nhưng không phải lợi ích về cấu trúc cơ thể gì đó khiến cô chấp nhận người kia. Ôi, nghiệp chướng thật, Bua. Tôi xin phép một lát, sẽ quay lại ngay. Phan vội nói rồi bước nhanh ra khỏi phòng, để lại hai con hổ săn mồi và hổ nằm trong cùng một hang. Khi thấy Phan đi khỏi tầm mắt, Phinia bước từng bước đến gần Bua, ánh mắt sáng rực như hổ đang nhìn con mồi. Sao sáng nay ra ngoài sớm vậy? Giọng của Phin hỏi khiến người nghe vội nhìn quanh xem có ai không trước khi đẩy kính lên mũi, lúng túng khi gặp ánh mắt của Phinia. Thấy cô ngủ nên không muốn đánh thức. Tưởng sẽ đi cùng nhau. Tôi ngại. Bua thấy Phin ngồi xuống bàn bên cạnh cốc cà phê của mình chỉ cách một chút. Tối qua lỡ ngủ quên mất, xin lỗi. Lời nói đó khiến Phinia cúi xuống cho đến khi mái tóc dài màu nâu của cô ấy chạm nhẹ vào mặt Bua, trước khi ngón tay của Phinia chạm vào cằm của Bua và đẩy lên để nhìn vào mắt cô ấy. Vậy lát nữa đến phòng làm việc của tôi, đồ lười. Được thôi. Giọng cao đó như muốn châm chọc, nhưng thực ra Bua chưa bao giờ từ chối hay lảng tránh, ngay cả bản thân cô cũng ngạc nhiên. Tôi có chuyện muốn bàn. Được, thưa sếp. Khi Phinia lùi lại, Bua vẫn chưa tỉnh táo hoàn toàn dù tối qua đã ngủ ngon hơn nhiều đêm khác. Tay của Busea vô tình làm đổ cốc cà phê xuống sàn,
vỡ tan và nước đen tràn ra. Xin lỗi, cô vội cúi xuống nhặt mảnh vỡ. Tôi buồn ngủ. Bua nhìn quanh phòng để tìm khăn hoặc chổi để dọn dẹp các mảnh nhỏ màu trắng. Đúng lúc có người nghe thấy từ bên ngoài chạy vào xem. Thật vụng về, Phinia nói với ý định trêu chọc người kia. Thức đêm ở đâu vậy? Finn nói cùng lúc Phan chạy vào. Ê, hai người kia, tách ra. Câu nói đó khiến Phinia nhớ lại những câu chuyện trong quá khứ mà Phan thường dùng để ngăn khi bầu không khí giữa cô và Bua bắt đầu căng thẳng. Ai làm gì? Bua ngủ ít tự làm đổ cốc. An chạy vào với cây chổi và cái hốt rác trong tay. Em sẽ tự lo, chị Bua, thư ký của viện nói với giọng đầy thiện chí. Để đó đi, kẻo đứt tay. Cảm ơn em, An. Dạo này chị hơi mơ màng, xin lỗi nhé. Xin nghỉ đi ngủ cho đủ, giọng nghiêm của Phinia vang lên. Xin nghỉ với cô luôn được không? Đi xin nghỉ với mẹ cô đi, Finn đáp. Xong việc ở đây rồi theo tôi vào phòng nói chuyện. Nói xong, cô ấy bước ra ngoài ngay với cốc cà phê. Không có gì chứ? Không. Tưởng đánh nhau chết rồi, tôi mới ra ngoài một lát thôi. Tôi đi nói chuyện công việc với Phinia trước, cô nói rồi quay sang An. Cảm ơn em, An.